đứng lên mấy cái cục dừa này mà không có lúng à. Để chạy tới lên mấy bụi dừa nè. Cái này nước chảy xuống cái mương này dồn cá không, cá trong đây không. Dính cái cọng rễ dừa vô này.
gốc lá này hết rồi. Lên cũng đẹp quá ha.